Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Khi những bông hoa trên cành đã hết, là lúc để các bạn tiến hành nhân giống cây. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta sẽ sử dụng cành hoa phụ. Hãy lựa chọn những phần nhô lên của cành hoa. Vì cành chính hiện tại đã hết những phần nhô lên. Những phần hoa đã nở xong, các bạn sẽ cắt bỏ. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng, là một trong những chất để giúp cho cành hoa được khô lại một cách tự nhiên. Và bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho phần này không bị nhiễm khuẩn và vết cắt sẽ được khô lại. Các bạn hãy sử dụng mộc củ hành. Và chúng ta chỉ sử dụng phần vỏ của mộc củ hành là đủ. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Vỏ hành khô này nó sẽ rất tốt cho hoa lan phát triển. Các bạn sẽ cho tất cả vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Với cành hoa lan này, các bạn hãy cắt một vết xéo ở đây. Và cách làm này để giúp cho gốc cây này hút nước. Và hãy cắt lại những phần này để đảm bảo rằng vết cắt sẽ không bị dập. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Tuy là cành phụ, nhưng những phần này rất xanh và đang rất tốt. Các bạn sẽ hồi sinh rất nhanh. Sau khi nước vỏ hành này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cành. Và đây là nguồn dinh dưỡng hữu cơ rất tốt cho hoa lan phát triển nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào đây.
và hãy cho nước này vào. Các bạn hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh rất nhanh. Phần nước còn lại này, các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho cây hoa lan. Nó sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Các bạn lau đều trên những chiếc lá này. Và đây là cách rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan rất yếu hoặc những cây kém phát triển, nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì nó sẽ giúp cho những chiếc lá luôn được xanh, cây sẽ trao đổi chất rất tốt. Và những cây hoa lan bị nấm hoặc bị côn trùng thì những chiếc lá này sẽ dần được bảo vệ và cây sẽ được phát triển rất nhanh. Những chiếc lá sẽ luôn được xanh hơn, khỏe mạnh hơn với cách làm này. Và những vết cắn của côn trùng thì nó sẽ được bảo vệ rất tốt. Và những phần này sẽ tự động khô trở lại rất nhanh. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và nó sẽ giúp cho những rễ mới được hồi sinh rất nhanh. Chúng ta sẽ có được những cây hoa lan xanh tốt và khỏe hơn. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra và chúng ta sẽ lau khô lại. Sau đó dùng phần nước còn lại này, các bạn tưới vào những cây hoa lan khác. Và cách làm này nó sẽ bảo vệ cho những cây hoa lan của các bạn cũng có được những chiếc rễ rất tốt và rất khỏe. Sử dụng một cây nến. Và cách làm này sẽ giúp cho những phần bị cắt nó sẽ được khô lại một cách tự nhiên nhất và không bị nhiễm khuẩn. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa và mút cắm hoa. Nó giúp cho gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây và hãy ghim cành hoa lan vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc và cho nước vào. Và với cách làm này, các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Mút sẽ hút nước
để giúp cho cành hoa luôn ẩm nhưng không quá ướt. Dùng ly nhựa còn lại không cần khoét lỗ. Và cách làm này nó sẽ giúp cho cây được thông thoáng. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Cây hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Nó sẽ góp phần giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Một trong những cách rất đơn giản, những cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại những vị trí này của cành hoa. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì hoa lan nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ. Các bạn sẽ tiếp tục đậy lại như thế này và hạn chế dịch chuyển chậu cây. Sau 28 ngày tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Một trong những cách để các bạn giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển. Những chiếc rễ đầu tiên đã được hình thành. Cây đang trong giai đoạn phát triển rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì. Hoa lan sẽ có điều kiện phát triển nhanh. Và nó tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Luôn có những cách làm chúng ta cần phải kiên trì. Và đây là sự lựa chọn rất tuyệt vời cho hoa lan phát triển. Các bạn sẽ tiếp tục đặt cành hoa lan vào. Và hãy thường xuyên kiểm tra mực nước ở đây. Mình sẽ tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên rất khỏe mạnh. Các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được mọc trên cành hoa. Khi cây đã được phát triển tốt, các bạn sẽ trồng lại để giúp cây phát triển nhanh ở môi trường bên ngoài. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành trồng lại cây hoa lan này. Trên kênh mình đã có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem thêm. Và luôn có những cách khác nhau để các bạn dễ dàng lựa chọn. Với những cây hoa lan nhỏ, chúng ta nên dùng chậu nhỏ. Và mình sẽ tách hai cây hoa lan này ra. Với những cây nhỏ các bạn nên sử dụng rêu. Cây sẽ phát triển rất nhanh. Luôn có nhiều cách làm, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với hoa lan, sức sinh trưởng đều không giống nhau.
Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan. Và với cách làm đơn giản này, ai cũng có thể dễ dàng làm được tại nhà. Với những chiếc lá đã bị héo, những chiếc lá đã bị vàng, cây đã bị nhiễm nấm, lá đã rất héo. Và với những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Chất trồng đất ẩm ướt là một trong những nguyên nhân làm cho những cây hoa lan như thế này sẽ bị thối rễ. Và các bạn cần phải cắt ngang đây. Và phần này chúng ta không sử dụng được vì rễ đã bị hư hoàn toàn. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trong đây có những rễ bị khô và trùng màu với những chiếc rễ còn phát triển. Và như các bạn thấy, những phần này vẫn còn xanh. Và hãy gỡ bỏ những phần này của cây. Sau đó các bạn sẽ cắt bỏ những cành khô này. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Và khi phục hồi bất kỳ một cây hoa lan bị khô héo như thế này, nếu các bạn không làm sạch thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Sau đó các bạn cần lau khô lại những chiếc lá này để nó sẽ loại bỏ nấm và côn trùng. Và đây cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được phục hồi nhanh và dễ hơn. Sau đó các bạn hãy sử dụng một củ hành. Và chúng ta chỉ dùng nửa củ hành là đủ. Nó luôn có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho những cây hoa lan phát triển rất nhanh và khỏe mạnh. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả củ hành này vào lọ. Sau đó hãy cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sau khi nước hành đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn.
dùng những miếng bông mềm. Các bạn lau cho các chiếc lá. Và cách làm này nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh rất nhanh. Với những cây hoa lan như thế này, các bạn đừng vội bỏ đi. Và với cách làm đơn giản và rất dễ, sẽ giúp cho hoa lan của các bạn hồi sinh mà không bị nấm, côn trùng. Cây sẽ phát triển được rất nhanh. Các bạn hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và sau đó hãy cho nước này vào. Và các bạn hãy ngâm như thế này trong 30 phút. Bộ rễ sẽ được phục hồi và những cây héo như thế này sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và sau 30 phút, các bạn lấy cây hoa lan ra. Và sau đó, hãy để cây hoa lan ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc này đã được khô lại như thế này, thì chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp cho cây được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Sau đó các bạn chỉ cần sử dụng 1/2 của chai nhựa như thế này và hãy cắt giống như mình. Và 1/2 của chai nhựa nhỏ. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Và dùng những viên sỏi nhỏ như thế này. Sau đó các bạn sẽ đặt cây hoa lan vào đây và cho những viên sỏi vào trên mặt chậu. Sau đó các bạn hãy cho nước vào. Và nước sẽ chạm vào 1/2 của những viên sỏi này. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Và nếu nước bị bẩn thì chúng ta sẽ thay nước. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó hãy dùng nước để phun sương hỗ trợ giữ ẩm cho lá 3 ngày một lần. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Như các bạn đã thấy, cây hoa lan đã được phục hồi. Lá cũng đã xanh, cứng cáp và khỏe mạnh hơn. Và với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan được phát triển và rễ đã rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một giải pháp tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Các bạn có thể trồng cố định như thế này.
Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa những cách làm nào phù hợp nhất. Các bạn sẽ thay nước cho cây. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.